Hello tất cả các bạn, đây mình vừa câu được cá chia to các bạn nhé. Chép đéo cần mùi rú sâu vọt xuống cứ từ mất luôn đấy, trượt được mất đấy, mắc vọt mất luôn đấy. Từ em ơi, cứ nhấc nhấc lên cho nó lội đã, một lúc sau một lúc sau mắc vọt mất luôn rồi. Con này á, 3 cân rưỡi. 3 cân.